sư phụ kính yêu, nhân dịp lễ long trọng, khi tiên đàng và địa cầu hân hoan kỷ niệm ngày Thanh Hải Vô Thượng Sư với tất cả lòng tôn kính và chân thành, chúng con xin gửi lời tri ân sâu sắc nhất tới Ngài, mẹ vĩ đại nhất của chúng con. Đời này được hiện diện cùng sư phụ nơi đây là điều may mắn và huy hoàng nhất đối với chúng con. Xin cảm tạ Ngài vì tình thương vô bờ bến và sự khai sáng của Ngài đã dẫn dắt linh hồn chúng con đến bờ hạnh phúc vô hạn nơi quê hương chân thật của mình. Chúng con kính chúc sư phụ luôn dạt dào sức khỏe, niềm vui và bình an để Ngài mãi tỏa sáng trong vẻ đẹp vô ngần. Chúc mừng Ngài Thanh Hải Vô Thượng Sư! Chiều mến lời yêu nào thiết tha.
như loài phong lan thu mình yêm hương. Người như thuyền qua sông trôi mãi xa bờ, ta theo dòng mưa đông bên đồi lang thang. Bên đồi lang thang. Bên đồi lang thang. Supreme Master Ching Hai has graciously sent a note to all association members who contributed to the show. Thanks all of you for your love and beautiful heartfelt performance. I'm so touched. God bless you. Supreme Master Ching Hai, February 22nd, 2018.